Quay lại khóa học đầu tiên, bạn đã thấy cách chuẩn hóa đặc trưng có thể giúp thuật toán chạy nhanh hơn đối với hồi quy tuyến tính. Trong trường hợp xây dựng một hệ thống gợi ý với các số ròng, chẳng hạn như xếp hạng phim từ 1 đến 5 hoặc 0 đến 5 sao, hóa ra thuật toán của bạn sẽ chạy hiệu quả hơn và cũng hoạt động tốt hơn một chút nếu trước tiên bạn thực hiện chuẩn hóa trung bình. Nghĩa là nếu bạn chuẩn hóa xếp hạng phim để có giá trị trung bình nhất quán. Hãy xem điều đó có nghĩa là gì. Vì vậy, đây là tập dữ liệu mà chúng ta đã sử dụng, và bên dưới là hàm chi phí bạn sẽ sử dụng để học các tham số cho mô hình. Để giải thích về chuẩn hóa trung bình, tôi thực sự sẽ thêm một người dùng thứ 5, if, người chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim nào. Và bạn sẽ thấy một chút rằng việc thêm chuẩn hóa trung bình sẽ giúp thuật toán đưa ra dự đoán tốt hơn về người dùng if. Trên thực tế, nếu bạn huấn luyện một thuật toán lọc cộng tắc trên dữ liệu này, thì bởi vì chúng ta đang cố gắng làm cho các tham số W nhỏ do số hạng điều chuẩn này, nếu bạn chạy thuật toán trên tập dữ liệu này, bạn thực sự kết thúc với các tham số W cho người dùng thứ 5, cho người dùng if bằng 0, S0, cũng như khá có thể B5 bằng 0. Vì if chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim nào, các tham số W và B không ảnh hưởng đến số hạng đầu tiên này trong hàm chi phí, vì không có xếp hạng phim nào của if đóng vai trò trong hàm chi phí lỗi bình phương này. Và vì vậy, việc giảm thiểu điều này có nghĩa là làm cho các tham số W càng nhỏ càng tốt. Chúng tôi đã không thực sự điều chuẩn B, nhưng nếu bạn khởi tạo B bằng 0 theo mặc định, bạn cũng sẽ có B5 bằng 0. Nhưng nếu đây là các tham số cho người dùng 5, đó là cho if, thì những gì thuật toán sẽ kết thúc là dự đoán rằng tất cả xếp hạng phim của if sẽ là W5x. Cho phim y cộng với B5 và điều này bằng 0 nếu W và B ở trên bằng 0, và vì vậy thuật toán này sẽ dự đoán rằng nếu bạn có một người dùng mới chưa xếp hạng bất cứ điều gì, chúng tôi nghĩ rằng họ sẽ xếp hạng tất cả các phim với 0 sao, và điều đó không đặc biệt hữu ích. Vì vậy, trong video này, chúng ta sẽ thấy rằng chuẩn hóa trung bình sẽ giúp thuật toán này đưa ra các dự đoán tốt hơn về xếp hạng phim cho một người dùng mới chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim nào. Để mô tả chuẩn hóa trung bình, hãy để tôi lấy tất cả các giá trị. Ở đây bao gồm tất cả các dấu chấm hỏi cho if và đặt chúng vào một ma trận hai chiều như thế này, chỉ để viết ra tất cả các xếp hạng, bao gồm cả dấu chấm hỏi, một cách ngắn gọn hơn hoặc gọn gàng hơn. Để thực hiện chuẩn hóa trung bình, những gì chúng ta sẽ làm là lấy tất cả các xếp hạng này và đối với mỗi bộ phim, tính toán xếp hạng trung bình đã được đưa ra. Vì vậy, phim 1 có 2 số 5 và 2 số 0, và vì vậy xếp hạng trung bình là 2,5. Phim 2 có một số 5 và một số 0, vì vậy trung bình là 2,5. Phim 3, 4 và 0, trung bình là 2. Phim 4 trung bình là 2,25. Và phim 5, không phổ biến lắm, có xếp hạng trung bình 1,25. Vì vậy tôi sẽ lấy tất cả 5 số này và tập hợp chúng thành một vector mà tôi sẽ gọi là mu, bởi vì đây là vector của các xếp hạng trung bình mà mỗi bộ phim có, trung bình chỉ trên những người dùng đã xếp hạng bộ phim cụ thể được. Thay vì sử dụng các xếp hạng ban đầu từ 0 đến 5 sao ở đây, tôi sẽ lấy điều này và trừ khỏi mọi xếp hạng trung bình mà nó đã được đưa ra. Ví dụ, bộ phim này xếp hạng là 5, tôi sẽ trừ 2,5, cho tôi 2,5 ở đây. Bộ phim này có xếp hạng 0 sao, sẽ trừ 2,25, cho tôi xếp hạng âm 2,25 và cứ thế. Cho tất cả 5 người dùng, bao gồm cả người dùng mới if, cũng như cho tất cả 5 bộ phim. Sau đó, các giá trị mới này ở bên phải trở thành các giá trị mới của y của bạn. Chúng ta sẽ giả vờ rằng người dùng 1 đã cho xếp hạng 2,5 cho phim 1 và xếp hạng âm 2,25 cho phim 4. Và sử dụng điều này, sau đó bạn có thể học W ghi, B ghi và X y. Giống như trước đây, đối với người dùng ghi trên phim y, bạn sẽ dự đoán
WF ghi XY cộng với B ghi. Nhưng bởi vì chúng ta đã trừ đi mu y cho phim y trong bước chuẩn hóa trung bình này, để dự đoán không phải là xếp hạng sao âm, điều này là không thể nếu người dùng xếp hạng từ 0 đến 5 sao. Chúng ta phải thêm lại y mới này, đó chỉ là giá trị chúng ta đã trừ đi. Vì vậy, như một ví dụ cụ thể, nếu chúng ta xem xét những gì xảy ra với người dùng 5, với người dùng mới if, vì cô ấy chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim nào, thuật toán có thể học các tham số với kép 5 bằng 0 và nói B5 bằng 0. Và vì vậy, nếu chúng ta nhìn vào xếp hạng dự đoán cho phim 1, chúng ta sẽ dự đoán rằng if sẽ xếp hạng nó với kép 5 x1 cộng với B5, nhưng điều này bằng 0 và sau đó cộng với mu1 bằng 2,5. But this is 0 and then plus mu 1, which is equal to 2.5. Vì vậy, điều này có vẻ hợp lý hơn. Vì vậy, hãy nghĩ rằng if có khả năng xếp hạng bộ phim này 2,5 thay vì nghĩ rằng if sẽ xếp hạng tất cả các phim không sao chỉ vì cô ấy chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim nào. Và trên thực tế, hiệu quả của thuật toán này là nó sẽ gây ra những dự đoán ban đầu cho người dùng mới if chỉ bằng giá trị trung bình của bất kỳ người dùng nào khác đã xếp hạng 5 bộ phim này. Và điều đó có vẻ hợp lý hơn là lấy xếp hạng trung bình của các bộ phim thay vì đoán rằng tất cả các xếp hạng của if sẽ bằng 0. Hóa ra bằng cách chuẩn hóa giá trị trung bình của các xếp hạng phim khác nhau thành 0. Thuật toán tối ưu hóa cho hệ thống được đề xuất cũng sẽ chạy nhanh hơn một chút, nhưng nó làm cho thuật toán hoạt động tốt hơn nhiều đối với người dùng chưa xếp hạng phim nào hoặc số lượng phim rất nhỏ, và các dự đoán sẽ trở nên hợp lý hơn. Trong ví dụ này, những gì chúng tôi đã làm là chuẩn hóa từng hàng của ma trận này để có giá trị trung bình bằng 0, và chúng tôi đã thấy điều này hữu ích khi có một người dùng mới chưa xếp hạng nhiều phim. Có một lựa chọn thay thế khác mà bạn có thể sử dụng, đó là thay vào đó chuẩn hóa các cột của ma trận này để có giá trị trung bình bằng 0. Và đó cũng là một điều hợp lý để làm, nhưng tôi nghĩ trong ứng dụng này, việc chuẩn hóa các hàng để bạn có thể đưa ra xếp hạng hợp lý cho một người dùng mới có vẻ quan trọng hơn là chuẩn hóa các cột. Chuẩn hóa các cột sẽ hữu ích nếu có một bộ phim hoàn toàn mới mà chưa ai xếp hạng. Nhưng nếu có một bộ phim hoàn toàn mới mà chưa ai xếp hạng, có lẽ bạn không nên chiếu bộ phim đó cho quá nhiều người dùng ban đầu vì bạn không biết nhiều về bộ phim đó. Vì vậy, việc chuẩn hóa các cột để giúp ích cho trường hợp một bộ phim không có xếp hạng có vẻ ít quan trọng hơn đối với tôi so với việc chuẩn hóa các hàng để giúp ích cho trường hợp một người dùng mới hầu như chưa xếp hạng bất kỳ bộ phim. Và khi bạn đang xây dựng hệ thống gợi ý của riêng mình, trong phòng thí nghiệm thực hành của tuần này, chỉ cần chuẩn hóa các hàng là đủ. Vì vậy, đó là chuẩn hóa trung bình. Nó làm cho thuật toán chạy nhanh hơn một chút, nhưng quan trọng hơn, nó làm cho thuật toán đưa ra các dự đoán tốt hơn, hợp lý hơn nhiều khi có những người dùng đã xếp hạng rất ít phim hoặc thậm chí không có phim nào. Chi tiết triển khai chuẩn hóa trung bình này sẽ làm cho hệ thống gợi ý của bạn hoạt động tốt hơn nhiều. Tiếp theo, hãy chuyển sang video tiếp theo để nói về cách bạn có thể tự mình thực hiện điều này trong Tensor.